Rồi Thái Khang miền Tây mến chào cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay quay cho bạn xem con máy xúc càng dài Hitachi, xin lỗi IHI các bạn, Hitachi IHI nha. Nó đang múc qua lộ luôn các bạn. Ở đó có dây điện khó là rất là khó bỏ, dây càng không cao được các bạn. Nói bãi này lên khoảng ngàn gào hay các bạn, làm nhà.
rồi mình xin kết thúc các bạn. Hẹn các bạn những video tiếp theo nha. Cảm ơn các bạn đã xem và ủng hộ kênh